Bản tin COVID-19, hơn 14.000 bệnh nhân ra viện, ca tử vong đã giảm ở thành phố Hồ Chí Minh. Bộ Y tế cho biết ngày 15 tháng 9, cả nước có 14.189 ca ra viện, trong khi đó có 10.585 ca mắc mới. Dịch đang có dấu hiệu đi ngang, giảm ca mắc, giảm ca tử vong. Tính từ 17 giờ ngày 14 tháng 9 đến 17 giờ ngày 15 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 10.585 ca nhiễm mới. Trong đó 2 ca nhập cảnh và 10.583 ca ghi nhận trong nước, với 5.823 ca cộng đồng. Cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 5.301, Bình Dương 3.228, Đồng Nai 808, Long An 424, Kiên Giang 183, Tiền Giang 93, An Giang 59, Quảng Bình 58, Cần Thơ 53, Tây Ninh 48, Đồng Tháp 45, Khánh Hòa 33, Bình Định 31, Bình Phước 27, Đắk Nông 26, Bình Thuận 19, Bà Rịa, Vũng Tàu 18, Quảng Ngãi 15, Phú Yên 14, Hà Nội 14, Bạc Liêu 13, Cà Mau 10, Thừa Thiên Huế 10, Quảng Nam 9, Đà Nẵng 9, Bến Tre 9, Ninh Thuận 8, Thanh Hóa 7, Vĩnh Long 3, Hưng Yên 3, Nghệ An 2, Lào Cai 1, Bắc Ninh 1, Lâm Đồng 1. Như vậy trong 24 giờ qua số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 87 ca. Cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh giảm 1.011 ca, Bình Dương tăng 1.050 ca, Đồng Nai tăng 31 ca, Long An tăng 45 ca, Kiên Giang tăng 26 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 11.621 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 645.640 ca nhiễm, đứng thứ 47 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 156 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 6.562 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 641.244 ca, trong đó có 409.876 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 14 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Hải Dương, Hà Nam, Phú Thọ, Ninh Bình. Có 4 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Thái Bình, Kon Tum, Quảng Ninh, Lào Cai. Về tình hình điều trị, trong ngày có 14.189 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 412.650. Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.008 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.855, thở oxy dòng cao HFNC 1.113, thở máy không xâm lấn 127, thở máy xâm lấn 877, ECMO 36. Về số bệnh nhân tử vong trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố trên CDC KCB, Việt Nam ghi nhận 250 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh 189, Bình Dương 42, Đồng Nai 4, Long An 4, Đồng Tháp 3, Tây Ninh 2, Phú Yên 1, Trà Vinh 1, Gia Lai 1, An Giang 1, Khánh Hòa 1, Bà Rịa, Vũng Tàu 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 261 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 16.186 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới, 2,1%. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 14 tháng 9 có 866.668 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 31.254.856 liều, trong đó tiêm một mũi là 25.420.169 liều, tiêm mũi 2 là 5.834.687 liều. Tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh có công văn nhắc nhở các điểm tiêm trên địa bàn thành phố không được từ chối tiêm vaccine mũi 2 cho người đã tiêm mũi 1 ở địa phương khác. Yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức và quận, huyện duy trì và vận hành tốt các điểm tiêm trong và ngoài cơ sở y tế sẵn có. Tiếp tục huy động lực lượng thực hiện đảm bảo công suất khoảng 200 đến 250 mũi tiêm ngày đội tiêm để hoàn tất việc bao phủ vaccine đúng tiến độ kế hoạch.